Gương vỡ khó lành, tình vẫn còn. Vì sao chuyện về cùng nuôi con của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại trở thành hình mẫu trong làng giải trí? Vẫy tay và mỉm cười trước cổng trường vào sáng sớm ẩn chứa một câu trả lời cảm động hơn. Cả sự phỏng đoán hòa giải, khi Tương Hương 5 tuổi chạy đến trường. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã dùng cuộc trò chuyện ngầm của họ để diễn giải rằng tình yêu của cha mẹ không mất đi khi tiếp tục hôn nhân. Họ đã chứng minh bằng mô hình nuôi dạy con cái hoàn hảo của mình rằng mức độ cao nhất của một cuộc chia tay tử tế là đảm bảo rằng trẻ em luôn có được sự bảo vệ hoàn toàn gấp đôi từ bầu trời đầy sao. Đằng sau hot search, khoảnh khắc ấm áp lần đầu trong cùng một khung hình sau 3 năm ly hôn. Sáng sớm ngày 22 tháng 3 năm 2025. Loạt ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong cùng nhau đưa con đến trường đã trở thành chủ đề tìm kiếm hot. Tuổi Tương Tường nhảy cẫng lên chạy về phía cổng trường. Triệu Lệ Dĩnh vẫy tay nhìn cậu bé đi, Phùng Thiệu Phong gật đầu cười ở bên cạnh. Sự ăn ý ngầm hiểu giữa hai người trong cuộc trò chuyện tự nhiên của họ dường như chưa từng trải qua rạn nứt nào trong hôn nhân. Điều thậm chí còn gây chú ý hơn nữa là chiếc nhẫn cưới trên tay Triệu Lệ Dĩnh và đoạn video trên Douyin được Phùng Thiệu Phong đăng tải cách đây 3 ngày. Có anh ở đây, em không sợ lạnh. Khiến cư dân mạng thốt lên có hy vọng tái hợp. Tuy nhiên, khung cảnh có vẻ kịch tính này thực chất lại ẩn chứa cách giải thích sâu sắc về danh tính cha mẹ của một cặp đôi đã ly hôn. Triết lý nuôi dạy con cái đằng sau sự đàng hoàng, từ cặp đôi đến đồng đội. Kể từ khi tuyên bố ly hôn vào tháng 4 năm 2021, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong luôn thực hiện cam kết quyền nuôi con chung. Phiên nhau chăm sóc em bé, khi Triệu Lệ Dĩnh đi quay phim. Phùng Thiệu Phong sẽ chủ động đảm nhận trách nhiệm chăm sóc con, nếu Phùng Thiệu Phong bận rộn với công việc. Đứa trẻ sẽ được gửi về nhà bố để đảm bảo đứa trẻ luôn được sống trong môi trường gia đình ổn định. Mô hình liền mạch này phá vỡ cốt truyện thường thấy là tranh giành con cái, hay một bên biến mất sau khi ly hôn trong ngành giải trí. Giống như Triệu Lệ Dĩnh đã nói trong Nghi Hiểu Biết. Cha mẹ thương con phải nghĩ xa. Ngoài đời, cô biến lời thoại thành hiện thực bằng hành động. Mặc dù con đường sự nghiệp của họ đang dần xa cách, Triệu Lệ Dĩnh vẫn vững vàng giành được danh hiệu nữ diễn viên chính xuất sắc nhất với những bộ phim như Hạnh Phúc Muôn Nhà. Trong khi Phùng Thiệu Phong dần mờ nhạt khỏi ánh đèn sân khấu, họ vẫn luôn là người bạn đời tốt nhất trước mặt con cái. Đường và tranh cãi trong chi tiết. Suy đoán. Những đồn đoán về sự hòa giải xuất phát từ việc họ xuất hiện trong cùng một khung hình chủ yếu xuất phát từ hai chi tiết. Thứ nhất, chiếc nhẫn cưới mà Triệu Lệ Dĩnh đeo được lý giải là tín hiệu của tình yêu nhen nhóm. Thứ hai, bản sao Douyin có em ở đây. Anh không sợ lạnh của Phùng Thiệu Phong được phát hiện trùng với thời điểm nhiệt độ ở Thượng Hải giảm xuống, bị nghi ngờ là cử chỉ thiện chí từ xa. Tuy nhiên, sau khi phân tích hợp lý, những điểm ngọt ngào này có thể có lời giải thích khác. Chiếc nhẫn của Triệu Lệ Dĩnh có thể là yêu cầu quay phim, còn bản sao của Phùng Thiệu Phong có thể không liên quan đến chuyện cá nhân. Điều đáng chú ý hơn là thái độ bình tĩnh của hai người trước cuộc tranh cãi. Họ không lợi dụng cơ hội để thổi phồng hay tránh sự nghi ngờ và tránh xa tình hình. Thay vào đó, họ ưu tiên nhu cầu của trẻ em và giữ sự đàng hoàng của mình bên ngoài phạm vi dư luận trước. Không né tránh chính là điều mà nhiều cặp đôi sắp ly hôn thấy khó đạt được. Những cuộc ly hôn bất thường trong ngành giải trí, vì sao họ có thể trở thành người mẫu? 1. Xóa bỏ xung đột lợi ích và quay về với bản chất tình cảm gia đình. Trong tuyên bố ly hôn của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, lý do chỉ được tóm tắt đơn giản là dành nhiều thời gian cho nhau hơn là ở bên nhau, không đề cập đến bất kỳ tranh chấp nào về tài sản hay sự phản bội về mặt tình cảm. Sự kiềm chế này tạo tiền đề cho việc nuôi dạy con cái hợp tác sau này. Ngược lại, con cái của nhiều người nổi tiếng trở thành nạn nhân chiến trường do tranh chấp tài chính hoặc xung đột dư luận sau khi ly hôn. 2. Phá vỡ thế tiến thoái lưỡng nan của cha mẹ đơn thân và xây dựng cảm giác an toàn gấp đôi. Nghiên cứu tâm lý cho thấy nếu trẻ em trong các gia đình ly hôn có thể duy trì
thì chấn thương tâm lý mà chúng phải chịu đựng có thể giảm đáng kể. Bằng cách thay phiên nhau trông con và có địa điểm bàn giao cố định, nhà Phùng Thiệu Phong. Triệu và Phùng đã tạo ra ảo giác khi cả cha và mẹ đều có mặt đối với đứa trẻ, qua đó giảm thiểu tác động của những thay đổi trong cấu trúc gia đình. 3. Nhận thức trách nhiệm của công chúng. Là những ngôi sao hàng đầu, cả hai đều nhận thức rõ tác hại tiềm tàng mà việc tiết lộ đời tư của họ có thể gây ra cho con cái. Vì vậy, họ chọn cách xử lý chi tiết việc nuôi dạy con cái một cách kín đáo. Chỉ đăng tải những hình ảnh hòa hợp vào những thời điểm cần thiết, như chụp ảnh khi đưa con đến trường, để thỏa mãn sự tò mò của công chúng và giữ sự riêng tư cho con cái. Tranh cãi và tiết lộ. Gương vỡ không cần phải vá lại, nhưng tình yêu có thể xây dựng lại. Nhưng giá trị thực sự của câu chuyện giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nằm ở việc chứng minh rằng ly hôn kết thúc của tình yêu. Lựa chọn của họ đưa ra một mô hình mới. Hôn nhân có thể kết thúc, nhưng mối quan hệ cha mẹ, con cái phải tiếp tục. Chi phí cho sự suy sụp cảm xúc của người lớn không nên để trẻ em gánh chịu. Như một cư dân mạng đã nói. Thay vì quay lại với nhau, tôi cảm động hơn về những gì họ dạy con cái mình. Ngay cả khi cha mẹ chia tay, bạn vẫn có hai tình yêu trọn vẹn. Dưới quán tính tường thuật ly hôn là hận thù trong ngành giải trí, cặp đôi cũ này đã viết nên một khả năng khác bằng hành động của họ, không có cốt truyện đẫm máu. Chỉ có trách nhiệm sâu sắc và sự ấm áp. Lý do khiến cho cách nuôi dạy con chung của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong được chú ý là vì nó chạm đến nỗi lo lắng sâu sắc của con người hiện đại về các mối quan hệ thân mật. Khi tình yêu chết đi sao có thể tiếp tục? Câu trả lời của họ có thể không đủ lãng mạn, nhưng đủ thực tế. Hãy từ bỏ nỗi ám ảnh về một cuộc hôn nhân hoàn hảo và sử dụng trí tuệ của người lớn để bảo vệ bầu trời đầy sao của con cái mình. Đây có thể là cách giải thích cao nhất cho một cuộc chia tay tử tế.